tôi đang nói tới cái khúc lúc mà ông Hitler ông sụp đổ, mà có thằng bạn nó tắt cái đèn lên. Bây giờ đổi lại, bây giờ làm tiếp video đến thứ hai. Lúc mà ông Hitler mà ông chuẩn bị sụp đổ đó, là ông đã cho quân đội của ông á là đi đến bên hướng đông, mà chủ yếu là quân chủ lực của ông. Còn cái hướng tây á là chủ yếu là những cái quân mà ông mới chưng dụng được. Mà chủ yếu cái quân ở hướng tây á, nó không phải là để đánh lại quân đồng minh, mà chủ yếu cái quân hướng tây á, là nó để đánh phá những cái thành phố trước khi mà rút đi. Trước khi mà ông sụp đổ đó là ông đánh phá những thành phố. Còn cái quân ở hướng đông là quân chủ lực của ông đó, là ông chặn lại Hồng quân Liên Xô. Tại vì Hồng quân Liên Xô rất là mạnh. Nếu mà ông đưa những cái đội quân mà họ gọi là không có kinh nghiệm chiến trường, họ sẽ không có chống lại Hồng quân Liên Xô được. Còn theo mà ông Hitler biết ở cái thời điểm đó là liên quân đồng minh đó, nói gì thì nói thôi chứ cũng không có muốn đánh phát xít Đức, mà là để cho Liên bang Nga đánh, để cho Hồng quân Liên Xô đánh. Và sau này nước Đức nó sẽ trở thành một cái gọi là một cái vách ngăn để chặn cái chủ nghĩa cộng sản ngay tại đó, mà liên quân Anh Pháp Mỹ lại không có cần phải giúp gì hết. Và hiện tại bây giờ vẫn như vậy. Bây giờ vẫn là Đức và Italy đang chủ cái châu Âu và đang chống lại chủ nghĩa cộng sản ngay tại chỗ đó. Tức là chủ nghĩa cộng sản không thể nào mà phát triển vào bên châu Âu được, là chỉ tới đó thôi. Là trước cái lúc đó là ông Hitler ông đã biết cái chuyện đó rồi. Thậm chí là những cái người ở bên liên quân đồng minh họ cũng biết luôn cái chuyện đó rồi. Mà vì sao mà Hitler lại đánh đổ những cái gọi là những cái thành phố trước khi mà ông muốn quân đi? Là tại vì ông có Thụy Điển ở phía sau, và Thụy Điển luôn là một cái kho tàng cho nước Đức. Thụy Điển có nguồn tài nguyên vô tận, và như thế là sau này là cái công cuộc kiến thiết lại châu Âu đó, là xây dựng lại châu Âu đó, là Thụy Điển là người kiếm được nhiều lợi ích nhất. Vì sao nước Đức lại trở nên hùng mạnh, và vừa mới sụp đổ chưa có đầy bao lâu hết, là không có bao lâu hết là nước Đức là chừng 15-20 năm thôi là nước Đức đã trở nên hùng mạnh trở lại. Là Tây Đức. Tây Đức rất là hùng mạnh, và sau đó Tây Đức đã thống nhất được với Đông Đức, tại vì Tây Đức quá mạnh. Thêm một cái thời điểm mà đương thời đó là nước Đức là cái đồng mắt của Tây Đức ấy, là có thể gọi là mạnh, là có thể ngang ngửa với lại đồng bảng Anh. Nhưng mà hồi đó ông Cơm đó, là ông lại chọn cái hướng là ông thống nhất châu Âu, là theo đúng cái nguyện vọng của ông Hitler, và ông chặn cái thế giới cộng sản ngay tại đó. Nghĩa là ông không đánh lại thế giới cộng sản, nhưng mà ông chặn lại tại đó. Còn có đánh hay không đó, là liên quân Anh Pháp Mỹ, là ba cái nước đó, mới đánh lại với Liên bang Nga, mới đánh lại với thế giới cộng sản. Còn nước Đức là chỉ là một bức tường vô hình ngay tại chỗ đó thôi, tức là họ chỉ nắm cái châu Âu thôi. Và những cái cường quốc đã bao nhiêu, đã hai cuộc chiến tranh này, là họ đều muốn châu Âu là phải là của họ. Họ đều muốn xâm lược châu Âu. Tại vì sao? Tại vì họ xâm lược rất là nhiều nước rồi, bây giờ họ muốn thôi lỡ rồi anh xâm lược châu Âu luôn, giống vậy. Và cho tới cuối cùng luôn là ông lại ra một cái chiến lược gọi là không phải là xâm lược, mà là một cái cộng đồng chung, là mình chung sống trong hòa bình. Thì nói chung cái quy chung là sau cái cuộc chiến tranh thế giới thứ hai rồi mình mới thấy đó là cái chủ nghĩa, đó là cái chủ nghĩa tiền bạc thôi, cũng là lợi ích thôi. Nghĩa là sau khi mà ông Hitler ông sụp đổ rồi, ông cũng tính được cái đường là hồi ngày xưa Thụy Điển là nó đứng ở ngoài cái cuộc chiến tranh thế giới thứ hai, mà là một nước trung lập, là nước Đức đâu có đánh Thụy Điển. Và sau khi mà kiến thiết lại chiến tranh thế giới thứ hai thì Thụy Điển mới bán những cái tài nguyên mà hiện có, và như thế là trở nên giàu có. Và nước Đức, Tây Đức trở nên hùng mạnh trở lại là cũng nhờ một phần ăn vô cái chiến lược đó. Bởi vì thậm chí cho tới thời điểm này luôn là Hitler vẫn là một thiên tài trong lòng người dân Đức. Mặc dù trên thế giới người ta không công nhận ông thôi, nhưng mà ông vẫn là một thiên tài. Tại vì ông tính được cái đường rất là xa, ông đã tính rồi. Nhưng mà đối với Anh Pháp Mỹ thì họ còn giỏi hơn như vậy nữa, là họ đã mượn cái tay của ông để mà chặn đứng được cái làn sóng cộng sản ngay tại đó. Tức là cộng sản không thể nào mà thôn tính châu Âu được, có thể thôn tính châu Á hoặc thôn tính ở đâu đó, chứ châu Âu là dứt khoát là không bao giờ được. Tại vì châu Âu là cái nơi top đầu của thế giới này. Mà nếu mà anh thôn tính được châu Âu, mà nếu mà châu Âu chấp nhận
cho mình làm theo thế giới cộng sản, nghĩa là thế giới cộng sản nó đã phủ cả cái thế giới này rồi. Và hiện tại là bây giờ là như vậy, châu Âu đang dần chấp nhận cái chuyện đó, và Mỹ cũng đang dần chấp nhận cái chuyện đó. Và cuối cùng là thế giới cộng sản mới đó, chủ nghĩa cộng sản mới, là cái như là một cái mô hình hữu dụng nhất mà tất cả mọi người cũng còn cùng nhau xài. Cái này nói cái cuộc chiến tranh thế giới thứ ba mà mấy hôm lại là trên báo chí này cũng hay nói tới. Ở đây là một cái cuộc chiến tranh thế giới thứ ba nó trong hòa bình, tức là nó không có đổ máu, không có gì hết, tức là chỉ là cuộc chiến tranh tư tưởng, là giữa những thế giới cộng sản đó, thế giới tư bản và cái chủ nghĩa xã hội mới, chỉ vậy thôi. Tức là ba cái chủ nghĩa đó đấu với nhau, coi cái nào hay hơn thì mình dùng cái đó, chứ không phải là mình xua quân đi đánh chỗ này rồi xua quân đi đánh chỗ kia. Thì cái chủ nghĩa xã hội mới này nó không có làm cái chuyện đó, tức là không cần phải đánh nhau nữa. Thì nói chung là mọi cái cuộc chiến tranh đó, thì nó cũng bắt nguồn từ những cái lợi ích đó. Từ những cái lợi ích rồi khi mà mình muốn chiến cái chỗ nào mình mới buông tiền ra, mình mới mua chuột thuộc hạ ở bên đó, để mà sao mai mốt quân đội mình đổ qua bên đó cũng có cái chỗ đứng, cũng có chỗ đi chỗ về. Thì chỉ có đơn thuần là như vậy thôi, chứ ngoài ra thì tôi cũng không nghĩ ra được cái cuộc chiến tranh là nó ăn vô cái nguồn gì. Chủ yếu là vì tiền thôi. Chiến tranh thế giới thứ nhất là họ xâm lược, là để nói là họ mạnh, là cái thứ nhất. Như thứ hai nữa là lúc đó công nghiệp vừa mới lên, là họ chủ yếu là đi bán hàng, những cái hàng hóa mà họ sản xuất ra nhiều quá rồi họ không biết xài đâu cho được đó, rồi họ bán. Mà họ bán cái thứ họ qua họ xâm lược mình, họ bán cái thứ đó, bắt mình phải mua cái thứ đó, giống vậy đó. Còn bây giờ thì đơn giản cuộc chiến tranh, mà những cuộc chiến tranh Trung Đông gần đây là chủ yếu là đánh chiếm dầu, đánh chiếm dầu mỏ là chính. Còn ngoài ra nếu mà không đánh chiếm dầu thì cũng chẳng để đánh chiếm cái gì. Vì lý do tại sao mà Nam với Bắc Triều Tiên đó thì cứ nằm ì ra đó thôi, bấy nhiêu lâu nay cũng đâu có nhúc nhích gì, là tại chỉ hai cái nước đó nó không có dầu, rồi nên cũng đâu có ai cần thống nhất làm gì, kệ giống vậy. Chứ phải như Afghanistan hoặc là Syria thì chắc là cái cục diện nó đã khác rồi, nó khác từ lâu rồi, chứ nó không phải là đợi tới khi mà tôi nhúng tay vô nó mới khác. Tại sao ở dưới Palestine nó cứ giải Raja là nó cứ quánh lộn với Israel hoài, là cứ bắn rocket vào bên đó hoài. Còn Triều Tiên với lại Hàn Quốc đó là họ cũng chiến tranh nhưng mà họ chiến trong hòa bình, là họ chỉ ngấm ngầm thôi, chứ không có trừng mặt ra vậy. Là tại vì bên đó họ tranh đấu, họ giành mỏ dầu à. IS đánh đi vô thì cũng chỉ lấy mỏ dầu đang đem đi bán thôi chứ làm gì. Thì vừa nãy tôi nói là bây giờ ra công nghệ nhiên liệu đốt bằng nước thì rồi mỏ dầu để làm gì và đục thép làm gì nữa, không cần thiết phải làm mấy chuyện đó nữa. Thì chuyện này tôi cũng hiện tại là mấy cái video clip đầu tiên này tôi chỉ nói về cái nguồn gốc của chiến tranh, là nó bắt nguồn từ lợi ích. Nguồn gốc của thế giới tư bản và thế giới cộng sản, họ phân nguồn ra, cả hai thế giới tư bản và thế giới cộng sản đều xúm nhau lại, giống như là họ nối tay nhau để đánh đổ cái chế độ phong kiến, để mà lật đổ cái giai cấp quý tộc. Rồi khi mà họ lật đổ cái giai cấp quý tộc rồi đó, mà theo một câu rất là hay của người Tây, họ nói kẻ thù của kẻ thù ta là bạn ta, nghĩa là chế độ phong kiến là giai cấp vô sản cũng muốn lật, rồi giai cấp tư bản họ cũng muốn lật đổ luôn, và đâm ra nên hai người đó nắm tay với nhau để mà lật đổ là cái chế độ phong kiến. Mà khi mà lật đổ xong rồi ai cũng muốn nắm quyền, rồi nên đâm ra nó xảy ra hai cái trường phái. Tức là thế giới tư bản thì họ buông tiền ra họ giữ lại, còn thế giới cộng sản mặc dù họ dân họ đông nhưng mà họ rất là nghèo, họ nghèo lắm mà họ đâu có bằng thế giới tư bản được. Thì cái nguồn gốc đơn sơ nó cũng như vậy thôi. Thì xã hội nếu mà mình xóa bỏ phong kiến rồi thì nó chỉ còn lại hai loại, người giàu và người nghèo. Mà người ta gọi văn minh đó, gọi theo cái kiểu mà lý tưởng các Mác Lênin hoặc là lý tưởng tư bản rồi đó, thì nó gọi là giới tư bản và giới vô sản. Nó chỉ chia ra có vậy thôi chứ nó đâu có gì đâu khác biệt. Và ngày hôm nay đó là tôi sẽ dung hòa được cái lợi ích của hai cái giới đó. Và hiện tại tôi đang áp dụng cái mô hình đó vào chính phủ Việt Nam, và tôi đã thấy được cái sự thành công rồi, nên tôi mới dựng mấy cái video clip này để mà nói về cái chủ nghĩa xã hội mới, để mà cho cộng đồng quốc tế ai muốn nghiên cứu, ai muốn đọc, hay là ai muốn mỗi
mổ xẻ gì đó, nghiên cứu gì đó thì cứ thoải mái mà nghiên cứu. Ở đây tôi không giấu giếm gì, chứ không phải là tôi làm xong rồi tôi giấu giếm lại tôi để đó này kia, không. Ở đây mình thế giới đại đồng rồi. Anh xài cái gì, anh phát triển cái gì. Như nước Mỹ gì, từ thế 30% anh giảm xuống 20% gì, anh xài rồi, anh phát triển rồi, tôi biết chắc luôn anh bị cộng sản quá rồi, đường nào nữa. Tại vì cái thế giới cộng sản này, cái mô hình cộng sản thứ ba này nó rất chi là nó quyển chuyển, nó mềm dẻo lắm, chứ nó đâu phải như là cái cộng sản của các máy với Lenin mà anh chịch tôi với anh mà chịch nhau là quýnh lộn rồi. Cái này không cần quýnh lộn, và trong đó có phần lợi ích của anh đã xài rồi, và có cái phần lợi ích của anh luôn. Thấy không? Vậy thì mình cứ thoải mái nhau thôi chứ cũng có gì đâu. Vậy thì mình ở đây tôi không đòi tiền bảo quyền, mình thoải mái với nhau tới cái cỡ đó, và tôi với anh chỉ hợp tác làm ăn thôi. Vậy là xài mô hình của tôi, anh cũng mở cửa với tôi để tôi với anh làm ăn vậy thôi, chứ tôi đâu có đòi tiền bản quyền với anh làm gì. Cái này là thế giới đại đồng, tôi làm không cho anh đó, chứ tôi lấy tiền để làm gì. Bây giờ tôi còn điện qua thằng em rể của tôi đó, thằng Lee Jong Kwon đó, người Hàn Quốc đó, là Nam Hàn Quốc đó, là tôi cũng xin tiền đó để mà tôi làm nên cái cuốn này đó, vậy thôi. Chứ tôi lấy tiền đó anh làm gì, nghĩa là tôi là người cộng sản, tôi ở thế giới cộng sản, tôi làm cái cuốn này nhận được sự tài trợ từ thế giới tư bản vậy đó. Nghĩa là các anh cũng có cống hiến trong đây, nên các anh không có sợ, các anh đừng có sợ là tôi không có đòi tiền bản quyền đâu, các anh đừng sợ. Nên mình làm là kiểu như là tôi biết thì tôi làm cho mấy anh vậy thôi, tại vì mấy anh không biết nên tôi làm vậy thôi. Mà có video clip sau đi rồi tôi sẽ nói với mấy anh về cái căn cơ của kinh tế thị trường, mình làm cách sao để dung hòa được làm sao để cho cái giới tư bản họ lên được rồi đó. Nhưng mà cái giới nghèo á thì họ đừng có nghèo quá, họ đừng có ngủ homeless, họ đừng có mùa đông mà họ chết cống ở ngoài đường. Làm như vậy thì tôi nói thiệt với anh luôn, cho dù anh văn minh cỡ nào, anh giàu có cỡ nào, mà sáng sớm anh mở cửa gào ra thấy có một người chết cống ngay trước cửa nhà anh, thì tôi nói thiệt với anh, tiền đó mấy anh ăn cũng không vô đâu. Thì mình làm sao là tôi cái video clip sau đó tôi sẽ làm cái chuyện đó cho mấy anh. Thì lúc đó tôi biết là mấy cái video clip này mấy anh mấy chị đó đang coi, đang nghiên cứu, và tất cả mọi người đều chuẩn bị một tổ hết trơn để nghiên cứu rồi. Tại vì tôi đã làm cho chính phủ từ hồi năm rồi lắm, từ hồi tháng 2 năm 2017 là tôi đã bắt đầu cải tổ chế độ xã hội chủ nghĩa. Thì cho tới bây giờ luôn đó là thế giới đã cải tổ rồi, nhưng mà tại vì mọi người muốn nghe cái lời thực, chứ người ta không nhìn cái mô hình của tôi đang xây ở Việt Nam. Tại vì mô hình ở Việt Nam, nước Việt Nam nó khác, còn nước Mỹ nó khác, làm sao giống nhau được. Trung Quốc khác, Hàn Quốc khác nhau hoàn toàn. Vì vậy tôi chỉ nói với các anh chị về cái nguyên lý thôi, còn các anh chị muốn áp dụng như thế nào đó là tùy theo các anh chị uyển chuyển thôi. Chứ ở đây là nhiều khi như nước Pháp đó, như ông Emmanuel Macron đó, ông đưa người qua bên đây nghiên cứu cái nền kinh tế thị trường của Việt Nam. Nhưng mà tôi nói thiệt rồi, ông nghiên cứu rồi ông cũng áp dụng có được đâu, tại vì nước Việt Nam nó khác, còn cái nước khác ở bên nước Pháp nó khác, làm sao mà áp dụng được, nó không áp dụng được. Tại vì bên bản người ta sống tư bản ta quen rồi, còn bên đây người ta sống cộng sản ta quen rồi. Cho dù thấy có cải tổ hay cái nào hay thì anh chỉ học được cái nguyên lý thôi, chứ anh không thể nào mà anh áp dụng nguyên si của người ta vô mà anh áp dụng được đâu, anh sẽ làm không bao giờ thành công. Thì bởi vậy tôi mới viết ra cái cuốn này, tôi mới đọc những cái video clip này, tức là cái nguyên lý căn bản nhất là các anh chị cứ coi vô cái nguyên lý này mà làm thôi, chứ cũng không có gì cao sang. Khỏi cần phải nghiên cứu Việt Nam, tại vì cái Việt Nam cái nền tảng nó khác với các anh chị nhiều lắm, các anh chị làm có được đâu. Các anh chị dù ở Việt Nam cái đó làm thành công đó, nhưng mà các anh chị đem về nước Pháp, đem về nước Mỹ làm không có được, là người dân người ta sẽ không có chấp nhận được cái đó. Giống như ở Việt Nam đây, người ta cấm mại dâm để các anh chị về bến, các anh chị cấm mại dâm được không? Thấy không? Có bao nhiêu thôi là nó đã có trục trặc rồi. Mà ở Việt Nam ta làm được. Tại vì sao? Tại vì người ta sống cái cộng sản, người ta quen rồi, người ta rò bó người ta quen rồi. Còn bây giờ cái thế giới tự do của các anh chị, bây giờ các anh chị siết người dân là gì, sao ta chịu được? Thậm chí các anh chị còn có những cái bãi biển luôn là phá thân luôn. Còn Việt Nam làm gì có mấy chuyện đó. Nó không phải là ở đây mình nói là nó không văn minh thì không phải, các anh chị không văn minh thì cũng không phải. Ở đây bên nào cũng văn minh hết trơn, nhưng mà mỗi một bên là có một hướng khác nhau. Một bên là tự do muốn làm gì làm, nó gọi là tự do thái quá đó. Còn một bên đó thì gò bó muốn sặc máu, không cho làm ăn vậy trơn á, như vậy đó. Hai bên vậy bây giờ tôi dung hòa lại là tức là tôi vừa gò bó hơi theo cái kiểu cộng sản, và cũng vừa mở hơi theo cái kiểu tư bản thì mới được. Chứ bây giờ mà một bên thì tự do quá chừng luôn, mà ra bãi biển không cần bằng đồ,
Còn một bên đó thì muốn làm ăn thì đợi kiếp sau đi, chứ kiếp này là thua rồi, kiếp này cộng sản không có cho làm ăn đâu, giống vậy đó. Để mấy cái video clip sau đây tôi sẽ nói với các anh chị về cái mô hình kinh tế thị trường, về cái cách mà một nước tư bản như các anh chị đây, như nước Mỹ, làm sao có thể đi lên chủ nghĩa xã hội, làm sao có thể đi lên cái chủ nghĩa xã hội theo cái nguyên lý chủ nghĩa xã hội mới đó. Các anh chị bước lên cái con đường chủ nghĩa xã hội là cái đất nước các anh chị mới là gọi là văn minh, chứ bây giờ chỉ có giá tư bản thôi chứ không có văn minh được đâu. Còn Việt Nam phải không, cũng đang con đường đi lên, cũng đang trên con đường đi lên đó luôn, chứ Việt Nam không có nói là Việt Nam văn minh trước các anh chị được, tại vì nước Việt Nam nghèo làm sao mà văn minh được, nghèo đói không có cơm ăn mà văn minh cái nỗi nào. Tức là hai bên cùng đi lên một lượt, thế giới cộng sản và thế giới tư bản hai bên cùng đi lên một lượt. Đó là cái lý do tại sao mà tôi viết cái này. Các anh chị đừng an tâm đi, các anh chị không cần phải trả tiền bản quyền. Nghĩa là tôi đã nhận tiền tài trợ của thằng em rể người Hàn Quốc, là nam Hàn Quốc đó, là nó sẽ gửi tiền cho tôi, là Lee Yong Won đó. Để tôi viết nên những cái video clip này, vì vậy thế giới tư bản cũng có phần cống hiến vô đây. Thế giới tư bản không cần phải trả tiền bản quyền, chỉ là mình mở cửa hợp tác làm ăn với nhau thôi, chứ mình không cần lấy tiền bản quyền để làm gì. Với lại nó thì thực sự mà nói với các anh chị luôn, tôi có đủ tiền để tôi sống, thậm chí là tôi có rất là nhiều tiền luôn. Tôi là nếu mà nói xét về tiền Việt Nam là tôi cũng đã là 1 tỷ phú rồi, thì tôi lấy tiền để làm cái gì. Bây giờ tôi chỉ là nói cho các anh chị an tâm thôi, các anh chị cứ nghiên cứu thoải mái, không có cái việc gì mà phải gọi là suy nghĩ. Chúc anh chị thành công.